sau khi mình gáp cái chân của cây á, xong cái bắt đầu mình trồng cây. Trước mắt thì mình trồng những cây ở dưới chân trước, những cây lớn, cây trầu bà, cây leo, rồi sau đó mình mới trang trí những cây nhỏ nhỏ ở trên. Rồi tiếp theo á, là mình mới lót bạc, lót một lớp vải địa dưới đất trước, rồi sau đó mình mới lót bạc xong đó mình mới lót thêm một lớp vải địa ở trên để cho mấy cái đá nó đừng có trầy vô cái lớp bạc đó. Rồi mình xếp đá. Thường á, những anh em làm hồ khôi thì mình thấy xếp đá thì tầng bít hết hồ từ dưới chân lên, nhưng mà mình á, thì mình không thích cái kiểu đó, mình thích cái kiểu tự nhiên hơn, tức là nó vừa có đá mà vừa có ít, còn lại là đất đá nó sẽ tự nhiên nó xen lẫn với nhau á. Đây là cơ bản mình đang test nước, đang test máy bơm, đó là cơ bản là khoảng 90%. Các bạn đợi phần tiếp theo ha.